Xin chào các bạn, hãy nơi dùng mặt vui cho vui sạc cá nị, hãy cùng xóm miên miên play sạc cá nị, score số hay đang xài cho vui. Không tin còn yêu mà saka điện nhóm đó mà cái lầu còn là riêng hành vị đông đông thì mẹ tục lại nó không cho vui dương em tiếc đã tập sọt dương nó mà rồi mì lịp chỗ bài về xuống cân móc cân về mọt đó dương mà thổi như tất cả nệ dương riêng chặt cho nó này cả vì nơi sau bạn đi riêng chào lớn á mặt lên tay ấy riêng chào luôn dương tròn tập vị ban phần nắng nè tập bao dương đã sao cho húi pi sập pi cà phê có bay sập pi bài lớn tích tích cầm món ấy cô biết đấy là vì buộc bán mà để tí nhưng bật lên ấy tụi bạn tự chạm tính tới chầm giờ video vì đã không cha việc đùa so này chính tụi vì tự chạm tính đùa so này chính bây giờ khơi mơ sạch á vì ăn so bị sụp cục dân hành mình nữa mà chặt cho nó
lụa dạ pe mà máu tới pi máu á, là bài việc cọ rừng lỏ ăn không tụt cọ. Mà hỏi là một rượu chiết cho khôi dân bạc này. Để nhầm lê à. Sẽ ca nệ đào không? Để đừng có ai sợ thua nhà bàn chụp nên để bị ốp xinh thế nào. Bye.